Để mình kể cho các bạn nghe một câu chuyện cổ tích một xíu nha. Dạo này hay kiểu chia sẻ mấy câu chuyện gọi là cổ tích ngoài đời ấy. Đấy là cái thời gian khi mà mình còn bị bõm đạp xe ở trên con đường Hà Nội lụt, ở trên con phố Lý Nam Đế, trên phố Tô Hiệu, để mò vào từng hàng đĩa để mua những cái game, những cái phần mềm lậu, crack. Các anh bán hàng thì rất là đon đả. Thấy mình vào là bắt đầu, đây, em muốn chọn game gì, em muốn chọn phần mềm gì, nhìn ở trong quyển sổ ấy đi, chọn cho anh để anh bơn đĩa cho. Đó chỉ còn là một ký ức đẹp thôi các bạn ạ. Và dường như là một cái ngành công nghiệp bán lẻ liên quan đến những chiếc đĩa lậu đấy đã không còn tồn tại ở trên thị trường của chúng ta nữa. Mình còn nhớ là cách đây khoảng vài năm thôi thì Việt Nam vẫn còn được coi là một trong những quốc gia đi sau về vấn đề bản quyền. Tất nhiên là bây giờ cũng vậy. Nhưng các bạn thấy không, một cái sự sụp đổ của một cái ngành công nghiệp bán băng đĩa lậu, bán phần mềm lậu, bán phần mềm crack thông qua những cái đĩa được bơn ra từ những cửa hàng như thế, rõ ràng nó minh chứng một cái việc, đấy là càng ngày Việt Nam đã có được thêm những cái sự chuyển biến trong vị thế của một trong những quốc gia coi trọng bản quyền trên thế giới. Vậy thì điều gì đã thay đổi thị trường Việt Nam lớn đến như vậy? Chúng ta sẽ cùng làm rõ trong video ngày hôm nay. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Relab. Ok, mình chỉ vui vẻ kể chuyện cho các bạn một chút thôi. Cái vấn đề đằng sau cái việc là hiện tại các bạn không còn thấy những anh em cài win lậu, cài đĩa lậu đạp xe ở ngoài đường nữa ấy. Đấy là bởi vì nó đã có rất là nhiều những yếu tố tác động vào. Tất nhiên là khi thế giới càng phát triển thì cái nhận thức của chúng ta về phần mềm bản quyền nó cũng phát triển theo. Nhưng vấn đề quan trọng đây là đấy là một cái tác nhân khách quan thôi. Còn có những cái yếu tố chủ quan đến chính từ những cái hãng công nghệ của chúng ta cũng thay đổi điều này. Và đó là một trong những yếu tố mình muốn nhắc đến ngày hôm nay. Tại sao mà cái ngành công nghiệp băng đĩa lậu, phần mềm lậu nó lại sụp đổ? Thì thứ nhất, đó chính là ESD, Electronic Software Distribution, hay chúng ta còn gọi là cái phương thức phần mềm bản quyền trực tuyến ấy. Khoảng những năm 2017 trở về trước thì chúng ta thường tuân thủ theo cái phương thức mua hàng truyền thống, đúng không? Có nghĩa là các bạn sẽ mua những cái đĩa này, các bạn sẽ mua những cái phần mềm bản quyền thông qua những cái hộp rất là to, nhìn kiểu rất là kỷ niệm ấy. Thế nhưng bây giờ các bạn thấy rồi, Internet of Things nó đã mang lại cho chúng ta vô cùng nhiều những cái lựa chọn khác nhau. Và chính bởi vì thế nên là cái hình thức mua bán ESD nó ngày càng phổ biến hơn. Và nó cũng là một trong những thứ mà khiến cho những cái trải nghiệm về mua hàng offline của bạn bị giảm đi rất là nhiều. Vậy ESD là gì? Mình đã nói ngay từ ban đầu. Electronic Software Distribution. Đó là cái cách mà chúng ta có thể mua bán giao dịch phần mềm dưới dạng là kỹ thuật số. Cái bản quyền này nó sẽ được phân phối trực tiếp đến khách hàng. Theo mình thấy rằng tất cả những cái nhà bán lẻ phần mềm bây giờ họ đều có cái cách trang bị như thế này rồi. Và người dùng cuối có thể mua hàng bất cứ mọi nơi, bất cứ đâu 24/7. Và tất cả mọi thứ sẽ được đưa cho các bạn thông qua kỹ thuật số, không mất công di chuyển, không mất công là phải đợi hàng chuyển về theo dạng vật lý. Mình còn nhớ cách đây là khoảng hơn 12 năm, mình có mua một cái phần mềm diệt virus và mình phải chờ cái anh đến từ cái hãng đấy phi xe máy đến tận nhà mình, sau đó ký cọt từng thứ một mới được nhận cái phong bì bản quyền, rồi sau đó mới cài vào máy tính của mình. Thì bây giờ các bạn có thể mua bất cứ đâu. Và tất nhiên cái phương thức ESD này nó còn đảm bảo cho các bạn là cái sản phẩm của chúng ta sẽ được chính hãng 100%. Những cái key này sẽ được chuyển trực tiếp qua nhiều luồng và trong đó có email, giúp cho chúng ta có thể lưu trữ thông tin key này và kích hoạt vô cùng nhanh chóng. Cái việc các bạn mua key điện tử thông qua ESD thế này thì nó sẽ tránh được những cái rủi ro mà các bạn dính phải những cái sản phẩm nhái, đúng không? Và một cái điểm nữa mà mình cũng rất là quan tâm, ESD nó sẽ tối giản được những cái chi phí và cả những cái vấn đề liên quan đến bảo vệ môi trường. Trước đây chúng ta cứ nghĩ là có một cái hộp bản quyền như thế này là phải như nào, đúng không ạ? Chúng ta có thể nói là đây là hộp bằng giấy có thể tái chế, đúng không? Nhưng mà rõ ràng là khi mà chúng ta sản xuất ra những hộp tái chế như thế thì vấn đề liên quan đến môi trường, chặt rừng, lấy gỗ cũng ảnh hưởng rất là nhiều đến cái việc là trái đất bị nóng lên. Chưa kể nha, khi mà chúng ta kinh doanh những cái sản phẩm bản quyền như thế thông qua hình thức là offline, có vô cùng nhiều vấn đề khác liên quan đến chuỗi cung ứng, tiêu tốn cực nhiều chi phí, cực nhiều xăng dầu và cực kỳ nhiều nhân công. Vậy nên khi mà chúng ta sử dụng hoàn toàn là kỹ thuật số thì mọi thứ nó sẽ tiết kiệm hơn rất là nhiều và góp phần bảo vệ trái đất của chúng ta. Mình vừa nói đến chi phí, đúng không? Cái hình thức ESD này nó còn giúp cho những cái đại lý của chúng ta, những cái đại lý phân phối tiết kiệm thêm nhiều những chi phí, ví dụ như là lưu kho này, vận chuyển này, so với những cái sản phẩm truyền thống như là FPP hay chúng ta gọi là Full Package Product ấy. Thì đây cũng là cái lý do mà mình nói phía trên, đó chính là về chuỗi cung ứng logistics. Và không chỉ là được giảm giá đâu nha, mà nhờ đó mà những cái đại lý còn có thể
có thêm nhiều những cái chương trình khuyến mại để giúp cho mức giá của những cái bản quyền của chúng ta ngày càng được rẻ hơn. Nếu các bạn tham khảo một vài những hãng công nghệ lớn, ví dụ như Microsoft chẳng hạn, thì họ cũng khá là đầu tư vào việc phân phối những cái sản phẩm phần mềm theo dạng là ESD và sẽ đảm bảo cái quyền lợi cho người dùng cuối. Để mà làm được cái điều này, không phải là họ cứ lên mạng họ giao bán key một cách dễ dàng đâu. Bởi vì điều này hoàn toàn có thể gây nên những ảnh hưởng xấu đến với những người dùng cuối, có thể họ bị lừa thông qua việc giao bán trên mạng thì sao? Thì ở đây họ vẫn phải liên kết và hợp tác với những nhà phân phối lớn, ví dụ như PSD chẳng hạn, với những cái sản phẩm key điện tử mà mình nói phía trên. Tuy nhiên có một cái điểm là những cái nhà phân phối như là PSD họ chỉ phân phối những cái bản quyền này cho đại lý mà thôi. Họ sẽ không bán trực tiếp cho khách hàng cuối. Tuy nhiên các bạn vẫn hoàn toàn có thể sở hữu những cái phần mềm bản quyền như thế này thông qua online hoặc là thông qua những cái phương pháp ESD với những cái hệ thống của PSD, ví dụ như là Anfast, và tất nhiên là chúng ta sẽ nhận được những ưu đãi về giá rồi như mình nói phía trên. Tuy nhiên toàn bộ những cái mình nói trên nó vẫn chỉ là sơ sơ liên quan đến những cái tác động ngoại quan với những hãng công nghệ thôi. Vậy thì các hãng công nghệ có cần phải cố gắng làm điều gì để thay đổi cái tình thế như vậy để chúng ta có được một cái thị trường nó tôn trọng bản quyền hơn hay không? Chắc chắn là có. Mình sẽ lấy ví dụ cho các bạn từ Microsoft. Ví dụ như đơn vị phân phối PSD, họ kinh doanh những cái sản phẩm đến từ Microsoft theo hình thức là key điện tử. Ví dụ như là Windows 10, Windows 11 cho những cái khối cá nhân hay là doanh nghiệp với những cái bộ phần mềm văn phòng như là Office Home and Business 2021. Và bản thân Windows đến từ Microsoft họ cũng vô cùng quan tâm đến cái việc là sẽ phổ cập phần mềm chính hãng 100% đến với người dùng. Thế nên rằng là với những cái ưu điểm như là không phải đóng hộp này, không mất chi phí lưu kho này, những cái bộ sản phẩm Windows và Microsoft Office cái phiên bản ESD nó sẽ được Microsoft và PSD cố gắng để phân phối đến người dùng một cách dễ dàng nhất. Và để thúc đẩy cái điều này thì những cái brand như là Microsoft hay là những nhà phân phối như là PSD họ cũng sẽ áp dụng hơn rất nhiều những cái chương trình, ví dụ như là chương trình Back to School này dành cho sinh viên để có thể mua những cái phần mềm này với mức giá rẻ hơn. Hay như là Microsoft họ cũng nhúng cái mã key điện tử này vào nhiều sản phẩm laptop ở Việt Nam để thúc đẩy thêm cái việc là chúng ta có thể sử dụng phần mềm bản quyền một cách dễ dàng hơn. Ok, đến đây thì nhiều bạn sẽ đặt câu hỏi rằng là khi mà họ có nhiều những cái chương trình nhúng mã key rồi nhúng cái phần mềm bản quyền vào những chiếc laptop ví dụ như thế này chẳng hạn, thì những cái phần mềm này có thực sự là chất lượng hay không? Đó lại là một câu hỏi khá là hay. Và để cho chúng ta có một cái quyền lợi lớn nhất là cái việc là chúng ta sẽ được cập nhật thường xuyên thì cũng sẽ phải có nhiều những cái giải sản phẩm. Ví dụ như thông thường để tiện cho cái việc bảo trì thì không phát sinh thêm chi phí, thì các doanh nghiệp, đặc biệt là những cái doanh nghiệp vừa và nhỏ thì họ có thể sử dụng những cái phần mềm. Ví dụ như là cái bộ Office Home and Business 2021. Cái bộ này mặc dù là mua một lần, sử dụng vĩnh viễn, nhưng mà vẫn sẽ được cập nhật hỗ trợ với những cái bản vá bảo mật đến từ Microsoft trong một cái khoảng thời gian rất là dài. Thế nên là các doanh nghiệp sẽ không cần phải lo lắng về cái việc là có được hỗ trợ lâu dài hay không. Những cái tính năng liên quan đến bảo mật, liên quan đến doanh nghiệp mà sử dụng phần mềm không được bảo mật, không được hỗ trợ thì đúng là toang các bạn ạ. Tuy nhiên để cho các bạn hiểu hơn thì những cái phiên bản Home and Business nó sẽ không có những cái tính năng cập nhật liên tục. Ví dụ như các bạn mua cái phiên bản 2021 thì tính năng nó sẽ chỉ nằm ở trong phiên bản 2021 mà thôi. Khi mà Microsoft tung ra những cái phiên bản cao hơn 2022 hay là 2023 chẳng hạn, thì các bạn muốn sử dụng tính năng mới, các bạn sẽ phải bỏ tiền ra mua những cái phiên bản tương ứng. Một vài doanh nghiệp cũng sẽ phải sử dụng những cái giải pháp ví dụ như là Microsoft 365 Business Standard. Tất nhiên bởi vì đây là dòng sản phẩm thuê bao nên là các doanh nghiệp sẽ phải trả cái phí thường niên, nhưng mà đổi lại thì những cái thao tác công việc thông qua hệ thống này, thông qua cái điện toán đám mây của Microsoft sẽ luôn luôn được cập nhật những tính năng mới nhất. Ví dụ các bạn mua bản 2021, mua thêm bản 2022, 2023 thì những cái tính năng này nó sẽ được ngay lập tức cập nhật lên cái phiên bản Microsoft 365 mà các bạn đang cài. Và các bạn cũng sẽ có thêm những quyền lợi, ví dụ như là nhận cái dung lượng lưu trữ lên đến 1 TB thay vì là sử dụng những cái dịch vụ lưu trữ đám mây nội bộ. Và tất nhiên với những cái brand phần mềm, công ty phần mềm để họ tiếp tục có thể phổ cập được những cái phần mềm bản quyền như thế này đến những quốc gia đang phát triển như chúng ta thì họ cũng sẽ có nhiều những cái chính sách như mình nói từ ban đầu, và đặc biệt là với những cái doanh nghiệp với mức giá là rẻ hơn và có thể nhận được nhiều ưu đãi cho các doanh nghiệp đang tìm cái giải pháp về bản quyền. Nói tóm lại thì đến thời điểm bây giờ, mặc dù là chúng ta không thể tự tin là 100% người dân Việt Nam đã sử dụng những cái phần mềm bản quyền rồi, thế nhưng các bạn đều có thể nhận ra rằng cái thứ chúng ta nhìn thấy rõ nhất bằng mắt thường ấy, đấy là cái việc chúng ta tôn trọng bản quyền hơn so với thời điểm quá khứ nó đã hiện hữu ngày càng rõ ràng hơn. Thì đây không phải chỉ là một cái sự nỗ lực đến từ cá nhân người dùng,
mà nó còn nỗ lực đến từ cả những cái hệ thống ESD của chúng ta, hay đến từ cả những cái hãng công nghệ. Ví dụ như mình nhắc đến đây, một ví dụ rất lớn đó là Microsoft nữa. Vậy nếu là các bạn có tôn trọng bản quyền và tiếp tục sử dụng những phần mềm bản quyền hay là không?